Chào mừng quý vị đến với chương trình Thế giới hôm nay với những tin tức quốc tế cập nhật đáng chú ý sau. Chỉ trong vài ngày qua, căng thẳng giữa Nga, Ukraine và NATO đã leo thang lên một nấc mới liên quan đến vụ nổ ở Ba Lan. Trước những bình luận của chính quyền Warsaw và NATO cho rằng tên lửa phòng không Ukraine có thể là nguyên nhân gây ra sự việc, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky khẳng định nước này không liên quan đến vụ nổ và yêu cầu được tham gia điều tra. Trong khi đó, Thư ký Hội đồng An ninh và Quốc phòng Ukraine Oleksiy Danilov nói Ukraine có bằng chứng về dấu vết của Nga trong vụ nổ ở Ba Lan. Đáp trả, Nga cho rằng Ukraine đang dần xa rời các đồng minh khi cố thúc đẩy NATO trả đũa Nga vì vụ nổ ở Ba Lan. Khi vụ nổ Ba Lan xảy ra, các phương tiện truyền thông liên tục đề cập đến Điều 4 và Điều 5 của Hiến chương NATO. Những điều khoản này là gì và tại sao chúng lại được nhắc đến? Theo truyền thông, tên lửa rơi xuống Ba Lan có thể được bắn từ hệ thống S-300 cũ từ thời Liên Xô đang được cả Nga và Ukraine sử dụng. Loại khí tài này hoạt động ra sao và có sức mạnh như thế nào? Hôm qua ngày 16 tháng 11, Hội nghị thượng đỉnh G20 tại Indonesia đã bế mạc. Hãy cùng chúng tôi điểm lại những vấn đề chính được các nhà lãnh đạo, quan chức cấp cao của 20 nền kinh tế lớn nhất thế giới thảo luận trong 2 ngày qua. Đáng chú ý, tại ngày bế mạc G20, Chủ tịch Trung Quốc công khai phàn nàn Thủ tướng Canada vì nội dung cuộc thảo luận trước đó của hai nhà lãnh đạo bị rò rỉ. Một số tin tức đáng chú ý khác trên thế giới. Ông Trump cam kết sẽ thêm chính sách kiểm soát biên giới vào chiến dịch tái tranh cử năm 2024. EU kêu gọi chấp thuận cho Bulgaria, Croatia và Romania gia nhập khu vực Schengen. Tại COP27, EU và Ai Cập ký kết thỏa thuận phát triển các dự án hydro và ammoniac xanh. Cuối chương trình, chúng tôi sẽ đưa quý vị đến Mexico City. Tham quan Tantic Etec vừa mở cửa trở lại với một diện mạo mới. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Quý vị đang theo dõi chương trình Thế giới hôm nay, ngày 17 tháng 11. Thưa quý vị, vào lúc 15 giờ ngày 15 tháng 11 theo giờ địa phương, một tên lửa đã rơi xuống ngôi làng Prewaldau ở đông nam Ba Lan, gần biên giới với Ukraine, khiến 2 người thiệt mạng. Vụ việc này đã tạo nên những leo thang căng thẳng mới giữa Nga, Ukraine và NATO. Trong phản ứng mới đây liên quan đến vụ việc, Tổng thống Ukraine, ông Volodymyr Zelensky tiếp tục khẳng định rằng quân đội của ông không bắn tên lửa khiến 2 thường dân thiệt mạng ở làng Prewaldau của Ba Lan. Ukraine muốn vụ việc này được đưa vào điều tra và được cung cấp bằng chứng rõ ràng. Cụ thể, ông Zelensky nói với truyền thông Ukraine rằng tôi đã không nghi ngờ gì khi được thông báo rằng đó không phải là tên lửa của chúng tôi. Nhà lãnh đạo cho biết, trước đó chỉ huy lực lượng không quân đã nói với ông, đó không phải là tên lửa của Ukraine, và việc ông tin theo lời của chỉ huy lực lượng quân đội nước mình là một điều bình thường. Sáng hôm 15 tháng 11, Tổng thống Ba Lan Andrzej Duda cho biết, có khả năng cao đó là một tên lửa phòng không của Ukraine. Trong khi đó, truyền thông Mỹ cho biết tên lửa đó thực sự là của Ukraine. Tuy nhiên, ông Zelensky nói với các phóng viên rằng ông không đồng ý với những cụm từ như khả năng cao là của Ukraine và Ukraine có quyền xem bằng chứng và dữ liệu từ các nước đối tác. Ông nói thêm, cho đến nay Kiev vẫn không nhận được gì. Ông Zelensky nói, chúng tôi phải tham gia vào cuộc điều tra. Tôi muốn việc này công bằng. Và nếu là do phòng không của chúng tôi gây ra, thì tôi muốn có bằng chứng. Trả lời yêu cầu của người đồng cấp Ukraine, Tổng thống Ba Lan Andrzej Duda cho biết, cuộc điều tra đang được thực hiện bởi các chuyên gia Ba Lan và Mỹ. Nếu bất kỳ ai muốn tham gia vào quá trình này, phải cần có sự đồng ý của cả hai bên. Cùng ngày, Thư ký Hội đồng An ninh và Quốc phòng Ukraine, ông Oleksiy Danilov cho biết nước này có bằng chứng về dấu vết của Nga trong vụ nổ ở miền đông Ba Lan, mà chính quyền Warsaw và NATO đều cho rằng có thể là do một tên lửa phòng không của Ukraine gây ra. Theo Reuters, ông Danilov đã lặp lại lời cáo buộc của Tổng thống Zelensky khi đổ lỗi cho tên lửa Nga gây ra vụ nổ ở Ba Lan. Song vị quan chức này cũng không đưa ra bằng chứng nào cụ thể, mà chỉ nói Ukraine đã nắm được chứng cứ minh chứng Nga nhúng tay vào việc này. Các quan chức Ukraine đồng loạt đưa ra phản ứng sau khi Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg trong cuộc họp báo hôm 16 tháng 11 đã nhận định rằng vụ nổ khiến 2 người thiệt mạng ở Ba Lan có thể do tên lửa phòng không của Ukraine, nhưng Nga vẫn phải chịu trách nhiệm về sự cố này.
Trong khi đó, phía Nga cũng tiếp tục có những phản ứng về các phát ngôn của Ukraine về vụ nổ ở Ba Lan. Đăng tải dòng chia sẻ trên mạng xã hội, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Nga bà Maria Zakharova cho biết Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky ngày càng tạo khoảng cách với các đồng minh khi cố thúc đẩy NATO đáp trả Nga vì sự cố chết người tại Ba Lan. Trang RT dẫn bình luận của bà Zakharova rằng Tổng thống Zelensky chỉ ngồi trong hầm trú ẩn và ông ấy không thể hiểu tại sao lời cáo buộc tên lửa Nga gây ra vụ nổ ở Ba Lan bị bác bỏ. Việc liên tục đưa ra luận điệu bài xích quốc gia khác không phải là công việc của một nhà lãnh đạo nên làm. Bình luận được nữ phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Nga đưa ra sau khi nhà lãnh đạo Ukraine tuyên bố rằng sự việc ở Ba Lan là một cuộc tấn công của Nga nhằm vào an ninh NATO, qua đó kêu gọi các quốc gia phương Tây phải hành động. Vụ việc ở ngôi làng Prigozhin, đông nam Ba Lan diễn ra trong bối cảnh Nga tiến hành đợt tập kích hàng loạt mới nhằm vào cơ sở hạ tầng quân sự và năng lượng quan trọng trên khắp Ukraine. Ngay từ đầu, Moscow đã phủ nhận việc thực hiện bất kỳ cuộc tấn công nào trên lãnh thổ quốc gia thành viên NATO. Phản ứng liên quan đến vụ nổ khiến 2 người thiệt mạng ở Ba Lan, Mỹ và NATO đều cho biết có thể tên lửa phòng không Ukraine là nguyên nhân gây ra sự việc này. Tuy nhiên, một nghi vấn trước đó cho rằng vụ nổ là do tên lửa Nga đã làm dấy lên lo ngại Điều 4 và Điều 5 của NATO sẽ được kích hoạt, dẫn đến một cuộc đối đầu trực tiếp giữa Nga và NATO. Nếu có bằng chứng rõ ràng chứng minh vụ nổ hôm 15 tháng 11 ở Ba Lan là một cuộc tấn công của Nga, Ba Lan, một quốc gia thành viên NATO có thể viện dẫn Điều 4 và Điều 5 của Hiến chương Liên minh. Điều 4 cho phép các thành viên NATO cùng nhau tham vấn tại Hội đồng Bắc Đại Tây Dương, theo đề xuất của bất kỳ thành viên nào, bất cứ khi nào sự toàn vẹn lãnh thổ, độc lập chính trị hoặc an ninh của một quốc gia thành viên bị đe dọa. Mục đích là nhằm trao đổi thông tin, thảo luận các vấn đề trước khi đạt được thảo luận và hành động chung. Kể từ khi NATO thành lập vào năm 1949, Điều 4 đã được viện dẫn 7 lần. Gần đây nhất, 8 thành viên liên minh đã sử dụng Điều 4 để tổ chức các cuộc họp liên quan đến chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga ở Ukraine. Theo Reuters, Ba Lan đang xem xét khả năng kích hoạt Điều 4 này. Trong khi đó, Điều 5 của Hiến chương NATO nêu rõ một cuộc tấn công vũ trang nhằm vào một thành viên sẽ được coi là một cuộc tấn công chống lại tất cả thành viên của khối. Theo Điều 5, mỗi thành viên liên minh phải hành động trong trường hợp cần thiết, bao gồm việc sử dụng lực lượng vũ trang để khôi phục và duy trì an ninh khu vực Bắc Đại Tây Dương. Tuy nhiên, Điều 5 không được tự động kích hoạt. Sau khi một quốc gia thành viên bị tấn công, những quốc gia khác trong khối sẽ cùng tham vấn để xem xét tình huống đó và cùng đưa ra quyết định. Điều 5 từng được kích hoạt sau cuộc tấn công ngày 11 tháng 9 năm 2001 ở Mỹ. Vào thời điểm đó, các lực lượng NATO đã được triển khai đến Afghanistan. Trong vụ việc một tên lửa tấn công vào ngôi làng ở gần biên giới Ukraine, Ba Lan, khiến 2 người Ba Lan thiệt mạng vào ngày 15 tháng 11, phía truyền thông đã loan tin tên lửa đó có thể là chiếc S-300 cũ, một hệ thống tên lửa từ thời Liên Xô đang được cả Nga và Ukraine sử dụng. Hệ thống tên lửa này được xem là khá mạnh và có nhiều phiên bản khác nhau. Tổng thư ký NATO, ông Jens Stoltenberg cho biết, đó có thể là tên lửa phòng không của Ukraine, nhưng trách nhiệm cuối cùng là thuộc về Nga vì đã phát động chiến dịch quân sự kéo dài 9 tháng. Vậy tên lửa S-300 được đề cập đến như thế nào? S-300 là dòng tên lửa đất đối không do Liên Xô phát triển. Nó được đưa vào hoạt động lần đầu tiên vào cuối những năm 1970, sau một thập kỷ chế tạo. S-300 còn có một số phiên bản khác với khả năng kỹ thuật và tầm bắn khác nhau. Theo Trung tâm Nghiên cứu Chiến lược và Quốc tế CSIS, tầm bắn tối đa của tên lửa có mức tiêu chuẩn là 150 km và đầu đạn nặng 133 đến 143 kg. Hiện không rõ phiên bản nào đã được sử dụng trong vụ việc hôm 15 tháng 11. Ông Simon Wegerman, nhà nghiên cứu cao cấp của chương trình chuyển giao vũ khí tại Viện Nghiên cứu Hòa bình Quốc tế Stockholm, đã cho biết S-300 khá giống so với hệ thống tên lửa đất đối không Patriot của Nga. Tên lửa S-300 nhằm mục đích bắn hạ máy bay không người lái, tên lửa hành trình và tên lửa đạn đạo. Các bệ phóng hoàn chỉnh của S-300 bao gồm các radar phát hiện và theo dõi các mục tiêu đang tiến gần. Tên lửa được trang bị hệ thống dẫn đường để tự động bám mục tiêu. Một số tên lửa riêng lẻ có thể được bắn đồng thời vào nhiều mục tiêu. Phiên bản mới nhất của S-300, tên là Antey 2500, được đưa vào hoạt động vào đầu những năm 2010
có tầm bắn 350 km. Hệ thống này có các đặc tính chiến thuật và kỹ thuật cao, cho phép bảo vệ các cơ sở hành chính, công nghiệp và quân sự quan trọng nhất, cũng như các nhóm quân, cơ sở hạ tầng ven biển và căn cứ hải quân. Theo Reuters, S-300 là một hệ thống khá mạnh, nhưng ở Nga, nó sẽ không còn được sử dụng vào những năm tới, mà thay vào đó là các hệ thống S-400, S-350 và S-500 có năng lực tốt hơn. Tiếp nối chương trình là những thông tin về xung đột Nga-Ukraine. Thưa quý vị, dẫn lời Bộ Quốc phòng Mỹ ông Lloyd Austin hôm 16 tháng 11, Reuters cho biết hệ thống phòng không NASAMS mà nước này cung cấp cho Ukraine đã 100% đánh chặn thành công tên lửa của Nga. Phát biểu được đưa ra giữa lúc có nhiều nghi vấn cho rằng tên lửa phòng không Ukraine là nguyên nhân gây ra vụ nổ khiến 2 người chết ở Ba Lan trước đó một ngày. Phát biểu tại cuộc họp trực tuyến thường kỳ với Bộ trưởng Quốc phòng các nước về xung đột Nga-Ukraine, người đứng đầu Lầu Năm Góc cho biết Mỹ sẽ làm việc với Ba Lan để thu thập thêm thông tin về vụ nổ, đồng thời từ chối bình luận bên nào phải chịu trách nhiệm cho sự cố này. NASAMS là hệ thống phòng không đất đối tầm trung được thiết kế và phát triển bởi tập đoàn Raytheon của Mỹ và Corporate Defense and Aerospace của Na Uy. Loại khí tài này được trang bị 3 bệ phóng đa nhiệm, mỗi bệ mang 6 tên lửa. Nó có khả năng phòng thủ 360 độ trước máy bay, trực thăng, tên lửa hành trình, UAV, trong mọi điều kiện thời tiết, cả ngày lẫn đêm. Hồi đầu tháng, Ukraine xác nhận đã nhận được lô hệ thống phòng không NASAMS đầu tiên. Trích dẫn các nguồn tin thân cận, Washington Post và AFP cho biết, Giám đốc Cơ quan Tình báo Trung ương Hoa Kỳ CIA William Burns đã đến thủ đô Kiev, Ukraine trong ngày 16 tháng 11 và có cuộc gặp với Tổng thống Volodymyr Zelensky. Theo nguồn tin, người đứng đầu CIA trong cuộc họp đã một lần nữa nhấn mạnh với nhà lãnh đạo Ukraine về cam kết của Washington đối với việc hỗ trợ Ukraine trong cuộc xung đột với Nga. Nguồn tin cho biết thêm, ông Burns đã trú ẩn bên trong Đại sứ quán Mỹ khi Kiev hứng chịu đợt tấn công mới bằng tên lửa. Giám đốc CIA đến Ukraine sau cuộc hội đàm trực tiếp với người đồng cấp Nga Sergei Naryshkin tại thủ đô Thổ Nhĩ Kỳ trước đó một ngày. Đây là một cuộc đối thoại trực tiếp cấp cao nhất giữa Mỹ và Nga kể từ khi xung đột ở Ukraine nổ ra. Tiết lộ về cuộc gặp này, Nhà Trắng cho biết Washington và Moscow đã thảo luận về nguy cơ bùng phát cuộc chiến tranh hạt nhân ở Ukraine và vấn đề giam giữ công dân Mỹ tại Nga. Điện Kremlin cũng xác nhận với truyền thông Nga về cuộc đàm phán trên, đồng thời cho biết cuộc gặp được tổ chức theo đề xuất từ phía Mỹ. Thưa quý vị, hôm qua 16 tháng 11, Hội nghị thượng đỉnh G20 tại đảo Bali của Indonesia đã kết thúc sau 2 ngày diễn ra. Tại cuộc họp, nhiều chủ đề đang nổi cộm lên hiện nay đều đã được các nhà lãnh đạo nhắc đến. Hãy cùng điểm lại những điểm chính sau Hội nghị G20 năm nay. Đầu tiên là bàn về chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga tại Ukraine. Trong cuộc họp, một số nhà lãnh đạo đã đưa ra tuyên bố chung yêu cầu Nga rút quân khỏi Ukraine. Thế nhưng cùng lúc đó, hội nghị cũng chứng kiến nhiều quan điểm và đánh giá khác nhau trong cuộc xung đột giữa hai quốc gia này hiện nay. Sự cải thiện trong quan hệ Mỹ-Trung. Hội nghị cũng chứng kiến cuộc gặp mặt trực tiếp đầu tiên giữa Tổng thống Mỹ Joe Biden và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình. Dù không nhận được nhiều kết quả cụ thể, nhưng nhìn chung đây là cuộc gặp tích cực sau khi mối quan hệ giữa hai siêu cường đã tụt dốc một cách nghiêm trọng vào hồi đầu năm. Tập trung vào kinh tế toàn cầu, các nền kinh tế G20 đều đã đồng ý tăng tốc độ tăng lãi suất một cách thận trọng để tránh tác động lan tỏa và cảnh báo về sự biến động ngày càng gia tăng trong tiền tệ. Một sự thay đổi lớn so với năm ngoái, khi các nước đều đang tập trung vào việc khắc phục những vết sẹo của đại dịch COVID-19. Về vấn đề an ninh lương thực, các nhà lãnh đạo hứa sẽ phối hợp cùng nhau hành động để giải quyết các thách thức về an ninh lương thực và hoan nghênh thỏa thuận ngũ cốc ở Biển Đen. Bên cạnh đó, các nhà lãnh đạo G20 nhất trí theo đuổi việc hạn chế mức tăng nhiệt độ toàn cầu ở mức 1,5 độ C, khẳng định vẫn sát cánh với mục tiêu đã đề ra trong thỏa thuận Paris 2015 về biến đổi khí hậu. Trong cùng ngày, Tổng thống Indonesia ông Joko Widodo đã tổ chức cuộc họp báo với các phóng viên sau khi bế mạc hội nghị thượng đỉnh G20 năm nay. Ông nói rằng xung đột ở Ukraine là chủ đề được tranh luận nhiều nhất giữa các nhà lãnh đạo, đồng thời kêu gọi tất cả các bên không làm leo thang căng thẳng. Ông Widodo nói thêm rằng, tôi luôn khẳng định rằng các cuộc xung đột sẽ chỉ mang lại sự tan phá, do đó chúng ta phải chấm dứt điều này. Như đã đề cập, các nhà lãnh đạo G20 đã đưa ra tuyên bố chỉ trích gay gắt cuộc xung đột vào cuối hội nghị thượng đỉnh kéo dài 2 ngày.
Trong khi đó, phía Nga đã nhiều lần khẳng định rằng việc chính trị hóa hội nghị thượng đỉnh của một tổ chức kinh tế là không công bằng. Một thông tin nổi bật liên quan khác, trong đoạn clip được nhóm truyền thông ghi lại kéo dài 1 phút tại hội nghị G20 vào hôm qua 16 tháng 11, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã kéo Thủ tướng Canada Justin Trudeau sang một bên để phàn nàn về việc cuộc gặp trước đó của hai nhà lãnh đạo bị rò rỉ. Theo đoạn clip, Chủ tịch Tập Cận Bình đã nói với Thủ tướng Canada thông qua người phiên dịch rằng những gì chúng ta đã trao đổi đã bị chia sẻ với truyền thông. Chuyện này là không phù hợp. Thế nhưng Thủ tướng Trudeau đã ngắt lời người phiên dịch của Chủ tịch Trung Quốc và nói, ở Canada, chúng tôi tin vào đối thoại tự do, cởi mở và thẳng thắn. Chúng tôi sẽ tiếp tục như vậy. Theo Reuters, đây là lần hiếm hoi Chủ tịch Tập thể hiện thái độ không hài lòng trước phương tiện truyền thông. Trước đó một ngày, Chủ tịch Trung Quốc và Thủ tướng Canada đã có cuộc gặp không chính thức kéo dài 10 phút bên lề hội nghị thượng đỉnh G20. Theo lời kể của các quan chức Canada với truyền thông, trong cuộc hội đàm này, Thủ tướng Trudeau đã bày tỏ quan ngại về các hoạt động can thiệp của Bắc Kinh vào chính trị Canada. Ngoài ra, hai nhà lãnh đạo còn thảo luận về tình hình Ukraine, Triều Tiên và hội nghị đa dạng sinh học mà Bắc Kinh và Ottawa đồng tổ chức, dự kiến diễn ra vào tháng sau. Trong khi đó, Bộ Ngoại giao và Truyền thông Trung Quốc đều không công bố bất cứ điều gì về cuộc hội đàm. Cùng chuyển sang các tin tức quốc tế đáng chú ý khác. Thưa quý vị, mới đây trong buổi tuyên bố quay trở lại tranh cử Tổng thống vào năm 2024, Tổng thống Donald Trump đã tuyên bố sẽ bổ sung chính sách bức tường biên giới cho chiến dịch tranh cử tiếp theo. Trong buổi phát biểu, ông Trump đã chỉ trích Đảng Dân Chủ cầm quyền của Tổng thống Joe Biden không thắt chặt vấn đề biên giới dẫn đến tình trạng nhập cư trái phép tràn lan vào đất nước Mỹ. Vì vậy, ông Donald Trump đã hứa sẽ giải quyết vấn đề này và bức tường biên giới sẽ là một trong những chính sách dùng trong cuộc đua vào Nhà Trắng năm 2024. Theo Reuters, cựu Tổng thống Donald Trump được cho là đang nỗ lực để cạnh tranh với ông Joe Biden sau khi Đảng Cộng Hòa không giành được nhiều ghế trong Quốc hội như mong đợi tại cuộc bầu cử giữa kỳ. Hiện nay, ông Trump đã 76 tuổi. Nếu chiến thắng đợt tranh cử tiếp theo, ông sẽ trở thành người thứ hai trong lịch sử nước Mỹ nắm giữ vị trí Tổng thống với 2 nhiệm kỳ không liên tiếp. Người trước đó là cựu Tổng thống Grover Cleveland, phục vụ 2 nhiệm kỳ 1885, 1889 và 1893, 1897. Tuần trước, phía Tổng thống đương nhiệm Joe Biden cũng cho biết ông có dự định tái tranh cử vào năm 2024 và quyết định cuối cùng sẽ được công bố đầu năm sau. Reuters cùng ngày đưa tin, Ủy ban châu Âu vừa kêu gọi khối EU chấp thuận cho Bulgaria, Croatia và Romania vào khu vực Schengen nhằm giúp cho việc đi lại trong phần lớn lãnh thổ Liên minh châu Âu được dễ dàng và thuận tiện. Schengen là một khu vực gồm 26 quốc gia châu Âu đã chính thức bãi bỏ hộ chiếu và dùng chính sách thị thực chung để quản lý biên giới của các nước trong khu vực. Ủy viên Nội vụ EU, bà Eva Johansson cho rằng Schengen là một trong những thành tựu lớn nhất cả Liên minh châu Âu. Ủy ban châu Âu đã kêu gọi 27 quốc gia thành viên trong EU ủng hộ và chấp thuận thêm Bulgaria, Croatia, Romania và Schengen. Bulgaria và Romania đã hoàn thành quá trình đánh giá vào năm 2011, nhưng Hội đồng Liên minh châu Âu đã trì hoãn dỡ bỏ biên giới nội bộ trong 11 năm qua. Tháng 12 năm 2021, Hội đồng cũng đã xác nhận Croatia đủ tiêu chuẩn gia nhập khu vực Schengen. Các thành viên EU dự kiến sẽ bỏ phiếu về việc gia nhập của 3 ứng cử viên này vào ngày 8 tháng 12 năm nay. Một số quốc gia vẫn bày tỏ lo ngại vì 3 ứng viên chưa đủ thành tích nổi bật trong việc chống các tổ chức tội phạm và giải quyết vấn đề di cư. Tuy nhiên, Ủy viên Johansson khẳng định bà tin tưởng vào khả năng giải quyết các vấn đề còn tồn đọng của Bulgaria, Croatia và Romania. Dẫn lời của Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov gần đây, trang RT cho biết chính quyền Moscow vẫn duy trì hoạt động vận chuyển ngũ cốc đến các nước châu Á và châu Phi, bất chấp những trở ngại khi phương Tây không thực hiện cam kết theo thỏa thuận xuất khẩu ngũ cốc do Liên Hợp Quốc làm trung gian được ký kết hồi tháng 7. Phát biểu bên lề hội nghị thượng đỉnh G20 tại Indonesia, Ngoại trưởng Lavrov cho biết nước này đã xuất khẩu 10,5 triệu tấn ngũ cốc trong năm nay, trong đó 60% được cung cấp cho châu Á và số còn lại được vận chuyển đến châu Phi. Theo ông Lavrov, Liên Hợp Quốc đã thông báo với Moscow về những cam kết bằng văn bản của Mỹ và EU trong việc loại bỏ những trở ngại đối với hoạt động xuất khẩu ngũ cốc và phân bón của Nga. Tuy nhiên, điều quan trọng là những lời hứa này cần được thực hiện trên thực tế, thay vì trên giấy tờ.
nhà ngoại giao hàng đầu của Nga nhấn mạnh. Hồi tháng 7, Nga và Ukraine đã đạt được thỏa thuận mang tính đột phá về việc nối lại hoạt động sản xuất ngũ cốc của cả hai nước, vốn bị đình trệ sau khi xung đột nổ ra. Nga cho biết đã tạo mọi điều kiện để các tàu chở ngũ cốc của Ukraine rời cảng trên Biển Đen, song cũng nhiều lần cáo buộc phương Tây không dỡ bỏ những trở ngại đối với hoạt động xuất khẩu ngũ cốc và phân bón của nước này. Reuters đưa tin trong khuôn khổ hội nghị thượng đỉnh lần thứ 27 của Liên Hợp Quốc về biến đổi khí hậu đang diễn ra ở Ai Cập, Liên minh châu Âu EU và Ai Cập đã đạt được thỏa thuận về việc xây dựng quan hệ đối tác chiến lược trong lĩnh vực năng lượng tái tạo. Thông tin được Reuters đăng tải. Theo Reuters, trước đó Ai Cập ký 8 thỏa thuận khung với EU để phát triển các dự án hydro và ammoniac xanh, hướng đến mục tiêu trở thành trung tâm sản xuất hydro xanh, đáp ứng 5% thị trường toàn cầu vào năm 2040. Hydro được dùng rất phổ biến trong các ngành công nghiệp. Tuy nhiên, hầu hết các phương pháp sản xuất hydro hiện nay đều giải phóng lượng lớn carbon dioxide. Theo các chuyên gia, việc phát triển hydro xanh đang gặp nhiều thách thức, đặc biệt là chi phí cao và tính an toàn trong quy trình sản xuất. Thưa quý vị, cũng tại COP27, một nhà hoạt động trẻ tuổi người Ukraine, cô Valeria Bondaryva đã tổ chức các cuộc tuần hành chống biến đổi khí hậu và tham gia sự kiện của COP27 để thực hiện sứ mệnh chống lại nhiên liệu hóa thạch. Cô gái trẻ chỉ mới 21 tuổi này giống như một nhân vật đại diện cho chính đất nước của mình tại COP27. Bên lề sự kiện của COP27, ông Bondaryva đã chia sẻ với Reuters rằng vào một đêm cuối tháng 2, tôi đã ngủ thiếp đi sau khi làm bài tập ở trường đại học tại quê nhà. Nhưng tôi đã bị đánh thức bởi tiếng nổ. Tôi biết rằng điều tồi tệ đã xảy đến với đất nước của mình. Cô Bondaryva đã phải di tản khỏi Kharkov để đến Poltava. Sau khi chứng kiến cuộc xung đột tại quê hương, nhà hoạt động trẻ tuổi này đã nhận ra rằng không chỉ nhiên liệu hóa thạch mới làm biến đổi khí hậu, mà các cuộc giao tranh quân sự cũng tác động rất lớn đến môi trường. Cô Bondaryva khẳng định, những cuộc khủng hoảng hiện nay về vấn đề di cư, năng lượng, an ninh lương thực đều do quá phụ thuộc vào nhiên liệu hóa thạch. Bondaryva đi đến tận Ai Cập để cùng nhóm hoạt động môi trường Friday for Future tham dự COP27 vì có muốn đấu tranh cho vấn đề biến đổi khí hậu ở Ukraine. Phần cuối chương trình như thường lệ sẽ là những thông tin văn hóa nổi bật trên thế giới. Tại bảo tàng tàu Viking ở Oslo, Na Uy, một nhóm kỹ sư đang tìm cách bảo vệ những chiếc thuyền của người Viking có niên đại từ cách đây hơn 10 thế kỷ trước những tác động của môi trường, trong quá trình xây dựng một bảo tàng mới. Tòa nhà mới là điều kiện cần thiết để có thể đảm bảo tốt hơn cho 3 chiếc thuyền gỗ. 2 trong số đó có niên đại từ thế kỷ thứ 9 và chiếc còn lại thuộc thế kỷ thứ 10. Những hiện vật này đang chịu tác động của thay đổi nhiệt độ và độ ẩm bên trong bảo tàng. Những chấn động trong quá trình xây dựng tòa nhà mới cũng đe dọa đến hiện vật khi thuyền được thiết kế khá thô sơ và chất lượng gỗ đã giảm theo thời gian. Các kỹ sư đã dùng khung và dầm thép xung quanh để giảm chấn động lên 3 chiếc thuyền. Chúng sẽ được nâng lên trong khung kim loại, đặt vào một rãnh trượt di chuyển đến căn phòng bảo quản. Phải mất đến 17 giờ để kéo chiếc thuyền đầu tiên đi được 70 mét. Loại gỗ làm những chiếc thuyền giờ đây cực kỳ dễ vỡ. Khi di chuyển chúng tôi phải hết sức cẩn thận vì thao tác tay thậm chí có thể tạo ra những mảnh vụn gỗ. Bảo tàng mới ở Oslo sẽ được khánh thành vào năm 2026, đúng dịp kỷ niệm 100 năm bảo tàng tàu Viking hiện tại mở cửa. Công trình mới dự kiến đón khách tham quan nhiều gấp 10 lần. Trước khi đóng cửa hồi tháng 9 năm ngoái, bảo tàng tàu Viking thường đón 500.000 lượt khách mỗi năm. Và cuối cùng, hãy cùng chúng tôi đến thủ đô Mexico City để tham quan tàn tích lịch sử Aztec, còn được biết đến với tên gọi ngôi nhà của Đại bàng. Nơi đây vừa mở cửa đón du khách trở lại sau một năm tạm ngừng hoạt động để bảo quản và sửa chữa. Tàn tích Aztec có từ thời tiền thực dân Tây Ban Nha, nằm trong quần thể khu khảo cổ bảo tàng Templo Mayor Arqueológico, ngoại ô thủ đô Mexico City. Nơi này đã tạm dừng hoạt động từ tháng 4 năm 2021 sau khi phần mái nhà được xây dựng cách đây hơn 40 năm đã bị sập trong một trận mưa đá.
Độ nghiêng của phần mái mới được nâng nên thoát nước tốt hơn. Để phòng mưa đá, chúng tôi cũng thay dàn khung kim loại bằng vật liệu mới là bằng thép và bê tông có khả năng chịu lực tốt. Điều đó giúp giảm trọng lượng của mái nhà đi 0,2 tấn để chúng tôi có thể mở rộng độ bao phủ ra thêm 50 m². Mái nhà mới được nới rộng và kiên cố hơn, giúp bảo vệ tốt các tác phẩm điêu khắc, phù điêu và tranh tường đang chịu tác động từ biến đổi khí hậu như mưa lớn và chênh lệch nhiệt độ cao. Những hình ảnh về tàn tích lịch sử Aztec tại thủ đô Mexico City vừa rồi đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.